nhiều về kinh tế. Dạ. Rồi, hay quá. Bé nó dễ thương quá trời. Tôi nhà gái là tôi chấm rồi đó. Tôi cũng chấm từ nãy giờ rồi. Bây giờ là mình mở rào thôi. Đúng, cho đôi trẻ gặp nhau. Được cái là mình tiến tới luôn. Đúng ha. rồi, bấm nút liền luôn, đỡ mất thời gian. Mở rào. Tấn công liền, bước qua luôn. Dạ em có món quà tặng anh ạ. Dạ em cảm ơn. Dạ. Rồi, hai bạn về chỗ nào? Khi mà anh mở rào ra thì anh cảm nhận đầu tiên về em là như thế nào ạ? Anh thấy em là xinh đẹp. Đúng là một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ. Em cười một phát lòng xung đột trái tim anh. Dạ em cảm ơn. Thì khi mở rào ra thì em thấy anh là một người thứ nhất là khá là hòa đồng. Dạ và em cũng thích cái giao diện của anh luôn. Dạ. Em rất là thích đàn ông mặc áo sơ mi, quần tây hay quần jean gì cũng được nha chú Quỳnh Linh. Đúng rồi, quần tây quần jean cũng được. Mà thứ nhất là quần mở là được rồi. Ra bà thấy người ta đẹp một cái bà lật lọng liền. Quan điểm của em tình yêu là như thế nào? Em nghĩ tình yêu là một sự tôn trọng từ hai phía. Và em rất là quan trọng cái việc chia sẻ với nhau. Anh thì cũng vậy thôi. Anh thì cái gì cũng phải chia sẻ. Những cái công việc nào mà khúc mắc quá thì hãy chia sẻ với anh. Dạ. Chia sẻ với nhau để mình giải quyết nó. Dạ. Để vượt qua những cái chông gai thử thách đó. Dạ. Để mình đi đến khi nào mình hết thở thôi. Về tương lai mình suy tính khoảng bao lâu thì mình sẽ đến với nhau? Bao lâu thì em có thể em nghĩ là nếu như mà em và anh hợp nhau thì khoảng tầm từ 1 đến 2 năm là mình có thể. 1 đến 2 năm? Dạ. Tưởng đâu 1 đến 2 tháng chứ. 1 tháng. Dạ. Dạ nếu như mà hợp nhau thì em nghĩ 1-2 tháng cũng không vấn đề gì đâu ạ. Rồi anh nghĩ là mình đừng nên yêu nhau lâu quá. Dạ. Lâu quá rồi thì mình hết những cái xấu của nhau thì nữa mình sẽ chê nhau đấy. Dạ. Mình gấp quá ha. Hai bạn này gấp quá ha. Tuần trước mới có cặp, mới có 3 tháng đám cưới đó. Thằng bé này nó muốn vợ dữ lắm rồi nè. Cái gì cũng được hết trơn hết trọi. Bây giờ chị biết vì sao mà hai đứa thời gian vừa rồi bị ế rồi đó. Là biết không? Hiểu lý do tại sao thời gian vừa rồi ế không? Biết không? Bên đây biết không? Tại vì hai đứa chưa tìm thấy nhau. Đúng. Hai đứa phải ế thì ngày hôm nay hai đứa mới gặp được nhau nè. Bây giờ bước tới đi. Bước đúng rồi đó. Nắm tay bạn gái. Nói hết những cái suy nghĩ của mình nãy giờ mình suy nghĩ về người đối diện đó. Nhìn thẳng vào mắt bạn gái đi nào. Em biết anh thích nhất là gì không? Dạ không ạ. Nhìn má em cười. Vì sao? Dạ sao? Vì anh sẽ cưới em mà. Anh sẽ cưới em mà. Nhưng anh sẽ tặng cho em một bài hát. Đó là Mãi Mãi Bên Nhau. Cái gì cũng mãi mãi bên nhau hết chưa? Dạ rồi. Thì anh hát nha. Em là ai trong cuộc đời này? Em từ đâu bước đến nơi đây? Làm tôi say, làm tôi khát khao, trao nhau tin yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ phải ngập ngừng khi con tim dục tiếng yêu thương? Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Mãi mãi cho che cho em một đời về sau, mãi mãi vững tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yếu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Anh sẽ mãi mãi yêu mình em. Thôi về vị trí nè các bạn. Chúng ta để tay vào nút bấm. Còn chần chờ gì nữa? Hãy đưa ra quyết định các bạn. 1 2 3. Hết thời gian. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Một nụ hôn đầu tiên nào. Chúc mừng hai đứa nha. Nói chung là biết nấu ăn nè. Nhưng mà đẹp là đẹp cỡ nào? Giống chị Cát Tường cũng được rồi. Anh đẹp như chị Cát Tường sao anh?
cũng được, xem cũng được à. Xem thì 50 cũng được. Cũng được luôn. Trời ơi, cái gì mà ông Hạ sao dữ vậy? Nói chung sao cũng được hết ha. Chắc do mình lớn tuổi mình ế rồi. Ế rồi hả? Bây giờ chịu lại. Em tên gì? Dạ em tên Châu. Châu. Châu năm nay bao nhiêu tuổi? 31 tuổi chị. 31 rồi hả? Trời, 31 mà còn nhí nhảnh quá. Châu đang làm gì? Dạ em làm nhân viên kế toán. Sao tôi thấy nhiều nhân viên kế toán đi tham gia bạn muốn hẹn hò quá. Không lẽ kế toán ế trơn hả trời? Không phải anh ơi, từ giờ ai cũng nói kế toán tính kỹ, người ta sợ người ta chạy á. Hình như kế toán chi ly quá, chi ly tiền đồng cắt quá, thành ra là ế đúng không? Dạ khổ tâm lắm anh. Chúng ta sẽ gặp chàng trai thử coi có kế toán hay không nha. Rồi xin mời. Chào anh ạ. Chào. Mời anh ngồi. Anh làm nghề gì? Em làm bên nhân viên IT ạ. IT, tưởng đâu kế toán nữa chứ. Anh tên gì? Em tên Giang, năm 34 tuổi. Giang. À. 34 tuổi. 34 tuổi. Một tuổi thật sự là cũng cao rồi đúng không? Anh có bao giờ nôn nao về cái việc lấy vợ chưa? Muốn vợ thì ai cũng muốn anh, nhưng mà nói chung là chưa có thời điểm thôi, chắc chưa có duyên. Chưa có duyên. Gặp bao nhiêu người con gái rồi? Chắc cũng khoảng chừng 5-6 người vậy thôi. 5-6 người. Có yêu người nào sâu sắc chưa? Dạ chưa anh. Chưa hả? Dạ. Lý do tại sao không yêu sâu sắc lắm? Tại cũng không biết nữa. Kỳ vậy? Những người đó có yêu mình sâu sắc không? Cũng không biết luôn. Gì vậy trời? Mối Yêu tình hay dài không nhất cũng là không mấy biết. năm? 2 năm à? 2 năm. 2 năm mà cô không hiểu luôn. Dạ chắc do người ta yêu đơn phương sao mình biết rồi. Tại sao yêu đơn phương? Anh cũng yêu ta mà sao đơn phương được? Không có, em không có yêu người ta. Không, Không yêu yêu sau hả? đó là 2 năm. Có lý do người kia có đẹp không? Đẹp. Nhưng sao tại anh không yêu? Không biết nữa. Ông này ông nói chuyện nhức đầu với ông ghê luôn á trời. Ủa em, tại sao em đến với chương trình bạn muốn hẹn hò? Dạ tại em muốn tìm một nửa của mình. Trong công ty không có đối tượng nam Dạ nào? toàn con gái không à. Gái không à hả? Kế toán thường thường là con gái. Nhưng mà người ta nói kế toán thường khó tìm bạn trai, em thấy đúng không? Dạ, em nghĩ chắc cũng đúng. Dạ hả? Từ trước giờ em có bạn trai chưa? Dạ có tìm hiểu nhưng em biết phải bạn trai không cũng được 3 tháng tự nhiên sao đâu lẳng mất tiêu luôn. Nhưng mà từ xưa giờ có một người đó thôi hả? Dạ. Rồi đó giờ có hôn hít gì chưa? Mới có tìm hiểu sơ sơ thôi. Trời đất ơi. Nhưng mà tại sao vì hồi bạn đi học bạn không có bạn trai gì trơn hả? Lớp 12 thì mẹ nói lo học đi, đừng có yêu, lên học mà học kế toán thì chị biết rồi, toàn là nữ không có nam học đâu. Muốn chồng lắm chưa? Thiệt tình đi, muốn phải không? Đó, chị thích mấy người thiệt tình vậy đó. Bây giờ thí dụ bây giờ chị chỉ cho em đối tượng đó đó, bây giờ em thích mà người ta không cua mình, em cua người ta, em mở lời trước em dám không? Nếu mà em thấy người đó em thích thì chơi luôn. Chơi luôn nha. Có gì là thấy được là chị ủng hộ là mình tiến tới luôn nha. Rồi em thích cái mẫu người em sao nè? Dạ phải cao trên 1m65, biết hát cải lương. Biết hát cải lương anh? Dạ không ạ. Mà ngoài sở thích đó ra, giờ về con người đi, em thích bạn trai của em là người như thế nào? Dạ biết quan tâm gia đình, công ăn việc làm ổn định, mà đừng có keo kiệt hay ki bo quá, em không thích. Bạn có quan tâm gì tới những cái gì trước kia mà bạn trai của bạn làm không? Dạ không, tại vì người ta nói khi yêu đừng quay đầu lại anh. Tức là không quan tâm quá khứ đúng không? Dạ. Dạ không sao cả. Rồi anh trai, bạn làm IT trong công ty rất là nhiều bạn nữ đi qua đi lại, thậm chí có nhiều người sửa máy móc đi đến, thế nào cũng có cô nào đẹp chứ. Không chọn cho mình một đối tượng nào à? Em thấy IT đâu có ai đẹp đâu, con gái không bình thường. Rồi mấy người ta sửa máy móc này kia có đẹp, người nào đẹp không? Sửa máy móc là nam sửa đúng không, có nữ sửa đâu. Có bao giờ bạn nằm mơ mộng về một người phụ nữ sẽ sống với mình đến cuối cuộc đời chưa? Cái đó thì có à. Có. Người phụ nữ bạn mơ mộng như thế nào? Cũng bình thường thôi anh, nói chung đẹp nè, dễ thương nè, ngoại hình cân đối nè, nói chung là người đó phải là một người phụ nữ năng động nè, rồi nói chung là biết nấu ăn nè. Nhưng mà đẹp là đẹp cỡ nào? Giống chị Cát Tường cũng được rồi. Anh lỡ em không đẹp như chị Cát Tường sao anh? Cũng được, xem cũng được rồi. Không xem luôn sao anh? Không xem thì 50 cũng được. Không em 4 phút thôi anh. Cũng được luôn. Trời ơi, cái gì mà ông Hạ sao dữ vậy? Nói chung sao cũng được hết ha. Dạ, chắc do mình lớn tuổi mình ế rồi. Ế rồi hả? Bây giờ chịu đại đúng không? Bây giờ nãy giờ cô gái bên kia nói bạn cảm giác thế nào? Thấy cũng nao nao à. Nào đúng Nào, không? Nào bây giờ để tôi coi trước coi nào của bạn thế nào nha. Để xem mặt cô gái này trước. Xin chào bạn. Người ta nói ta 4 nút thôi. 4 nút à? Tại sao đánh giá 4 nút? Khiêm tốn. Khiêm tốn Không, thôi. em thấy em 4 nút thiệt mà. Không có đâu. Không có người phụ nữ xấu.
Chỉ có người phụ nữ làm đẹp hoài mà không có đẹp. Bạn nữ ở đây rất là thật tình và rất là dễ thương. Anh nghĩ sao với một người phụ nữ mà làm đẹp hoài mà không đẹp? Câu này khó quá. Anh đừng có so với Cát Tường, tại Cát Tường Dạ. là người phụ nữ không làm đẹp mà lúc nào cũng đẹp. Dạ. Anh nghĩ sao về cái người phụ nữ mà làm đẹp hoài mà vẫn không đẹp? Dù gì là cũng có nút là được rồi vậy. Có mắt không? Giờ cho chút đỉnh tiền người ta đi tân trang được không? Nhưng mà cái đó vẻ đẹp đó nó giả tạo lắm chưa? Đây là có nhiêu nút xài nhiêu. Dạ đúng rồi. Thiệt á nha, đừng có hồi thấy nút người ta rồi chạy tội nghiệp người ta. Dạ em không chạy đâu chị. Chạy ra lấy chớn chạy vô. Được. Có vẻ đẹp tâm hồn thôi. Rồi xin mời kéo màn lên. Hai phút nhìn nhau, 2 phút trò chuyện, 2 phút hiểu nhau. Xin mời, bắt đầu. Chào anh. Em thấy anh nói chuyện thế nào? Dạ được. Em có gì hỏi anh không? Anh thấy em mấy nút? Thì em nói 4 nút là 4 nút. Trời ơi buồn quá à. Tính anh thật thà lắm anh, có sao nói Vậy vậy là em 4 nút ơi. thiệt đó hả? Vậy em đánh giá anh mấy nút? Em cho anh 5 nút hơn em đừng nút. Thôi bỏ trụ cờ bạc qua một bên đi, hỏi cái khác đi, nút hoài. Anh đi có còn có 1 phút kìa. Anh thích người yêu anh như thế nào? Nói chung là cũng nói chung là dễ nhìn được rồi, biết quan tâm chị, lắng nghe người khác, nói chung cảm thông, và nói chung là em có thích chó nhỉ? Dạ có. Vậy được rồi. Thịt chó liên quan gì tình yêu trời. Không, tại nhà em nuôi chó nhiều, ví dụ như sau này quậy nó tới nhiều khi có ác cảm với con chó nó không lại mệt nữa. Không, em có ác Nó cảm không gì nữa, đâu. tại sao em không nói trước? Vậy mà tôi nghe thích ăn thịt chó không? Nhìn vô mắt nhau kìa. Đi đâu ra đó. Đừng có nhìn tôi. Hai người nhìn nhau trong vòng 15 giây coi. Tôi coi có được không nè. 2, 3. Bỏ cái tay ra, làm lại nha. 2, 3. Đừng có nhìn tôi. Không phải, anh ấy cứ lãng ánh mắt của em hoài à. Hãy nhìn thẳng vô mắt nhau nha. Nói chưa đó, anh ấy nhìn chỗ khác rồi cờ. Nhìn thẳng vào mắt nhau nha. 2, 3. Hai người này lạ lắm nha. Hết giờ. Nhìn hoài mà ta nói biểu tôi nhìn nhau hoài. Không biết gì nói. Chúng ta đặt tay ra phía sau nút. Rồi đặt tay vô nút ra. Nãy giờ nhìn đã chưa? Bây giờ cảm nhận và quyết định xem chúng ta có hẹn hò với nhau hay không. 1, 2, 3. Hết thời gian. Tôi lo cho cặp này quá. Anh tại sao anh nhấn nút trễ? Em có nhấn nhưng không biết là cái nút nó bị cái vấn Nhưng mà sự tôi cố. thấy anh nhấn nó nút chậm hơn bạn gái. Bạn gái để cái tay vô cái nút vậy nè. Cái nút như vậy phải không? Là để vậy nè. Là người ta cái lực mạnh là nhấn liền nè. Còn anh á để chọt chọt vậy nè. Rồi tôi thấy tôi đếm tới 3 rồi anh suy nghĩ rồi anh mới chọt. Lý do? Tại đang phân dân chị. Anh chê nút ít đúng không? Dạ không phải. Phân dân. Có nút là có tiền. Phân dân vì điều gì? Dạ, phân dân cái vụ cải lương á. Ủa liên quan gì? Nhưng mà em thích thôi mà, thì hai nếu mà thích thì anh rủ em là em mới đi coi cải lương không đó chứ bình Tại thường. vì sau này như em bắt anh hát cải lương nữa, anh hát không được. Em thấy hát là hát mà Sao hát biết hay được không đúng vấn không đề anh? khác chứ Đó, bộ. ta Em có tại máu sao cải lương trong. em chọn bạn trai này? Thì giống như chị nói vậy á. Thấy được là phải nhào vô phải Dạ không? em. Chị chúc mừng cái sự can đảm của em. Dù cho ở đâu thì anh cũng có thể qua được. Dạ. Tương lai thì nếu mà chúng ta về chung một nhà thì kinh tế ai quản lý, quan điểm về con trai con gái thế nào? Em nói trước đi. Dạ, về con cái sau này thì khi mà mình đã tìm hiểu nhau rồi và nếu như có những cái điểm chung và cũng như là sự quan tâm nhau thật sự rồi á thì con cái đấy mình đã là điều rất là thiêng liêng rồi. Cho nên em nghĩ là em không có quan trọng việc con trai hay là con gái, tại vì đó là nó là một cái điều rất là thiêng liêng rồi, một điều thiêng liêng mình không thể nào mà mình đi phân biệt nó là mình thích trai hơn hay là thích con gái hơn. Em tên là Lê Nhật Minh Trang, em sinh năm 1993. Hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh và công việc hiện tại của em là nhân viên ngân hàng ạ.
Nhân viên ngân hàng. Dạ vâng ạ. Mời bạn trai. Dạ chào anh Quyền Linh, Rồi. chào chị Hồng Vân, chào bạn Chào nữ bên em. kia, chào tất cả mọi người trong trường quay. Em tên là Kiếm Anh, em năm nay em 27 tuổi, em đang làm nhân viên kinh doanh tại Nguyễn Kim. Em quê ở đâu? Em sinh sống thành phố Hồ Chí Minh luôn. Bạn gái, Dạ. ưu điểm khuyết điểm của bạn là gì? Dạ thì ưu điểm của em là trong công việc thì em làm việc rất là nhiệt tình và chăm chỉ. Còn trong cuộc sống thì em cũng là một người hòa đồng, vui vẻ và em rất là thẳng thắn trong những mối quan hệ thì em rất là rõ ràng. Rồi em có cái điểm xấu gì không, tật xấu gì không? Hiện tại thì em đang sống ở với mẹ, cho nên là công việc nhà nấu nướng thì cũng có mẹ lo, cho nên là em nấu ăn cũng chưa được ngon lắm. Cái đó cũng chưa phải là tật xấu đâu. Bạn ơi, Dạ. bạn sao? Dạ ưu điểm của em là em chắc là sự tự tin, Ừ. với lại em hòa đồng, vui vẻ trong công việc. Tật xấu của em thì chắc là em ngủ thì hơi ngáy to lắm. Nói xấu đó là thuộc về một trong những cái bệnh lý của nhiều người. Dạ. Còn gì nữa không? Dạ không, em thì không có hút thuốc, không có uống rượu gì hết. Trời, quá tốt. Dạ. Sở thích của bạn là gì? Dạ sở thích em thích đi ăn những món ngon. Em thì không có ngại xa, ví dụ như nhà quận 12 nhưng mà nhiều khi em thèm ăn hủ tiếu quận 8 thì em có thể chạy từ quận 12 vào quận 8 được. Sở thích của em cũng là sở thích của nhiều người đó em. Còn sở thích gì nữa không? Dạ em thích cái này thì cũng nói ra cũng hơi ngại, nhưng mà em cũng chia sẻ luôn là em cũng thích hôn. Thích hôn hả? Thích hôn hả? Dạ. Hôn, thích Dạ. hôn hả? Dạ. Trời ơi, thực sự em là một cái người mà thành thật nhất á. Đàn ông ai cũng thích hôn hết á, mà ít ai mà dám tự thú nhận lắm á. Đó vậy Em hôn- thú nhận giùm cho anh Quyền Linh Em luôn hôn đó được cơ. mấy người rồi? Em cũng không nhớ nữa. Tức là em thích hôn một người nào đó biết hôn á. Biết hôn. Là sao? Tức là hôn tùy hoàn cảnh hả chị? Ví dụ như là đi chơi giỡn qua giỡn lại vui vẻ, hôn nhẹ cái chốc dễ thương dạng vậy. Cái đó ai không biết ông ơi. Tôi thấy ai có biết hôn qua lại được liền à? Không, cũng tùy người em. Cũng có nhiều người không biết hôn, mình phải chỉ người ta chứ. Chỉ luôn á hả? Ủa dữ vậy ta? Dạ. Cái này tìm hiểu sao đi. Linh ơi, Hả? Linh biết hôn không? Ai biết? Lúc biết lúc không. Nói chứ em biết hôn không? Dạ cái đó thì khi mà cái đó là một cái gia vị rất là tuyệt vời cho tình yêu rồi. Là gia vị tuyệt vời của tình yêu. Nếu mà sao mình biết yêu được? nhau thật lòng thì em nghĩ cái đó cũng không phải là phải học gì đâu ạ. Nó là chưa? bản năng rồi, Dạ cái đó rồi. là bản năng rồi. Bây giờ á là em có mấy mối tình rồi? Em thì có 3 mối tình. Dài nhất là mấy năm? Giờ nhất là hơn 2 năm. Ngắn nhất thì khoảng trong giai đoạn tìm hiểu khoảng 2 tháng. Sau 3 mối tình đó thì em thấy mình có lỗi gì hoặc là cần điều gì để bổ sung cho một mối tình mới nhất này? Chung là em rút được kinh nghiệm là tại cái lúc mà em chia tay cái mối tình lâu á, là tại vì em hy sinh cho người ta quá nhiều, nhưng mà cái người đó thì không có hy sinh lại cho em. Với lại là lúc đó thì điều kiện kinh tế em chưa được phép để mà em có thể làm được cho người ta nhiều hơn. Bây giờ kinh tế đủ sức chưa? Kinh tế em thì khá hơn hồi xưa rất là nhiều. Chuẩn bị lấy vợ được chưa? Dạ được. Có đủ chưa? Dạ cũng Rồi. được. Còn em sao? Mấy mối tình rồi? Dạ thì em cũng trải qua được một mối tình rồi ạ. Bao lâu cơ? Dạ cũng cách đây 1 năm rồi ạ. Nhưng mà yêu nhau được mấy năm? Dạ tụi em cũng yêu nhau được 2 năm ạ. 2 năm, lý do tại sao chia tay? Dạ tại vì là còn trẻ thì mỗi đứa có một công việc riêng, một chí hướng riêng nên tụi em cũng không tìm được tiếng nói chung, nên là tụi em quyết định chia tay. Nhưng mà cũng may mắn là sau chia tay thì tụi em vẫn là những người bạn tốt. Em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào em gái? Cái mẫu hình lý tưởng của em á? Dạ mẫu hình lý tưởng của em thì cũng bình thường thôi ạ. Vui vẻ và tự tin, cũng hòa đồng và biết lắng nghe, trong quan tâm chia sẻ. Ngoại hình thì sao? Dạ ngoại hình thì cao hơn em một tí. Cao hơn em là phải cao bao nhiêu? Dạ khoảng 1m7. 1m7 đó lên, có cần phải đẹp trai rồi? Dạ dễ nhìn là được rồi ạ. Dễ nhìn thôi. Dạ vâng Tại ạ. vì có nhiều người á đòi hỏi cũng cao lắm. Dạ. Phải gợi cảm, phải duyên dáng, rồi phải có lông, kỳ lắm. Em có muốn vậy không? Dạ ngoại hình thì có thể thay đổi theo thời gian, mà quan trọng là bản thân người đó có như thế Bản nào thân đó thôi, ạ. đúng không? Dạ. Chào Ngoại em. hình thay đổi theo thời gian hả? Có những ngoại hình không thay đổi theo thời gian được em ơi. Đâu có chuyện mà Linh cứ cà khịa hoài là giờ Linh muốn cái gì? Đó chị Chẳng có mệt nói lắm. gì hả? Chị mệt cái nhà trai nhà em lắm luôn á, chị nói thiệt. Không lẽ giờ tôi đưa bạn gái đi về không có gả nữa. Thôi gả nhưng mà tôi không nói gì đâu. Em, chị hỏi em nè, cái người bạn gái mà em nghĩ trong đầu phải là như thế nào?
Em thì em không có một cái gọi là gán ghép một cái hình ảnh một người nào đó trong vô người bạn gái của em hết. Chỉ cần người đó hiền với lại hiểu chuyện là được rồi. Còn biết nấu ăn hay không nấu ăn thì không quan trọng, tại vì bản thân em biết nấu ăn. Ví dụ như bạn gái em không nấu ăn được thì sau này về em muốn nấu ăn cho bạn em ăn, cho vợ em ăn. Em không thích cái gì, không thích điều gì ở người bạn gái? Người bạn gái em không thích là chắc là không chung thủy thôi. Còn ngoài ra gì nữa? Ngoài ra cái gì cũng được chị. Cái gì cũng được. Dạ. Trời ơi, em dễ dãi quá. Em trong tình cảm thì em hiền lắm. Dạ. Cái anh này anh dễ thương mà anh dễ dãi quá luôn á, em không đòi hỏi gì cao siêu. Đó, em thấy những cái điều tâm sự của bạn trai em thấy sao? Dạ thì nghe bạn tâm sự thì em cũng nghĩ là bạn cũng là một người chững chạc, đàng hoàng, hoàn hảo đó. Dạ. Em sẽ đợi tới để xem, dạ, để xem như thế nào đúng không? Chào em gái. Dạ, em chào anh. Rất là xinh đẹp ha. Nói chung là đàn trai cũng cao ráo. Theo tiêu chuẩn đàn gái đưa ra thì cũng đáp ứng được 80% trở lên. Khoảng bao lâu thì bên đàn gái cho đàn trai bước tới nè? Dạ thì khi mà tình yêu á là mình phải có sự rung động đầu tiên trước. Thì khi nào mà trái tim rung động rồi á thì mình mới bắt đầu Coi như tìm... hai người đều muốn rung động trước đúng không? Dạ đúng để rồi, coi thì mình mới bắt đầu có tìm rung động hay hiểu. không nha. Dạ vâng. Hôm nay em đi với ai? Dạ hôm nay em đi với dì và chị họ của em với lại bạn thân của em ạ. Là coi như là mình đồng phục hết đó phải không? Dạ vâng. Dì với chị họ với bạn thân. Xin chào hai MC xinh đẹp, cô Hồng Vân và chú Huyền Linh cùng tất cả quý vị khán giả trong trường quay. Tôi là dì của Minh Trang. Đến với chương trình hẹn hò rất hay. Chỉ cảm thấy hai trái tim rung động thì bấm nút. Gia đình tôi rất là tôn trọng con cháu, nếu nó rung động nó bấm nút chứ còn không ý kiến. Dạ. Cảm ơn dì. Chúc cho chương trình mỗi ngày một tốt đẹp hơn, thành công hơn. Rồi cảm ơn đàn gái. Đàn trai đi với ai vậy? Em đi với mấy bạn đồng nghiệp của em. Đại diện đàn trai. Dạ con xin chào chú Huyền Linh và cô Hồng Vân và Rồi, tất cả mọi con. người ở đây. Dạ thì con là em trai cũng như là đứa em làm chung với anh Kiếm Anh ở trong công ty Nguyễn Kim. Anh Kiếm Anh trong công việc á, thì là một người rất là năng động, vui vẻ, biết quan tâm đến mọi người và đặc biệt là biết lắng nghe. Nếu mà tiến tới được với nhau á thì ảnh có thể là một bờ vai rất là chắc. Quá chắc luôn. Cho chắc chị lắm. gái ở bên này. Dạ về chị gái bên này thì thực sự rất là xinh, dễ thương và đặc biệt là cái giọng nói nghe cực kỳ ấm và đã nữa. Đã nữa. Thì nếu là chị... con có bấm đúng không? Dạ bấm luôn. Bấm luôn. Dạ. Ok. Rồi, cảm ơn con. Em mở rào đi hả? Được đó. Bây giờ mình mở rào cho hai trẻ gặp mặt nha. Mở rào. Có bó hoa tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Chúc em ngày nào cũng tươi như bó hoa này hết. Dạ vâng ạ, em cảm ơn anh. Dạ em có một quyển sách muốn gửi đến tặng anh. Cuốn sách này thì rất là hay và em hy vọng là anh sẽ đọc cuốn sách này. Cảm ơn em. Dạ. Ủa, rồi cái dù này có tặng không? Em tặng anh một món quà nữa, nho nhỏ. Em tặng anh một cây dù. Ý nghĩa là nếu như mà dù này thì che nắng che mưa, nếu như mà nên duyên nên phận thì mình đưa nhau tiền. Cảm ơn em. Trời ơi, dù này che nắng che mưa, nếu nên duyên phận mình đưa nhau gì à? Ghê thật. Anh chào em. Cuối cùng thì mình cũng có cơ hội nói chuyện tiếp với nhau. Dạ vâng. Thì anh cũng chờ đợi giây phút này cũng từ lâu rồi. Tại vì anh thấy qua cách nói chuyện ở lúc mà chưa kéo màn á thì anh thấy anh cũng với em cũng rất là hợp. Thì không biết là kéo màn ra rồi em thấy anh em có màn đâu kéo kéo rào. Kéo rào rồi em thấy anh có khác gì so với cái mường tượng trước đây của em không? Em cũng nghĩ anh là một người ấm áp và nhiệt huyết trong công việc, với lại có tinh thần cầu tiến. Thì nói chung đó là những cái đức tính mà rất là tốt ở một người đàn ông. Còn anh thì thấy em rất là xinh, rất là dễ thương. Hoa thì anh tặng em rồi, anh sẽ có một phần quà nữa để tặng cho em. Vâng ạ. Anh tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Em có thể ngồi xuống và mở nó ra. Dạ vâng ạ. Em để lên bàn là em biết là cái gì liền. Đó là con búp bê lật đật á. Dạ em cũng thật đó. Tại sao lại tặng lật đật, em hỏi đi. Dạ. Thì em cảm ơn anh về món quà. Dù cho em xảy ra bất cứ chuyện gì trong cuộc sống, dù là chuyện tình cảm hay là công việc, em cũng sẽ vượt qua, em cũng sẽ tự đứng dậy trên chính đôi chân của mình. Giống như cơ chế hoạt động của con lật đật là dù cho có động đến như thế nào cũng không bao giờ ngã luôn được. Đó là ý nghĩa của anh tặng món quà cho em. Dạ em cảm ơn anh. Em hiện tại là đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Dạ vâng ạ, hiện tại thì em đang sống và làm việc tại Hồ Chí Minh ạ. Em làm ở quận Bình Tân ạ. Nhà anh qua quận Bình Tân cũng gần.
nhưng mà dù cho ở đâu thì anh cũng có thể qua được. Dạ. Tương lai thì nếu mà chúng ta về chung một nhà thì kinh tế ai quản lý, quan điểm về con trai con gái thế nào? Em Dạ nói trước thì- đi. Dạ, về con cái sau này thì khi mà mình đã tìm hiểu nhau rồi và nếu như có những cái điểm chung và cũng như là sự quan tâm nhau thật sự rồi á, thì con cái đến với mình đã là điều rất là thiêng liêng rồi. Cho nên em nghĩ là em không có quan trọng việc con trai hay là con gái, tại vì đó là nó là một cái điều rất là thiêng liêng rồi. Một điều thiêng liêng thì mình không thể nào mà mình đi phân biệt nó là mình thích trai hơn hay là thích con gái hơn. Còn anh thì anh cũng giống như em, anh cũng không quan trọng là con trai hay con gái. Con thì trời cho, con nào cũng được, cũng là con hết. Dạ vâng. Rồi còn kinh tế thì nhiên là đưa cho vợ giữ tiền rồi, để nếu mà vợ giữ thì sẽ có được nhiều thứ hơn. Rồi vợ làm ngân hàng nữa đó, tiền đẻ ra tiền chứ không có đơn giản. Bây giờ em có thể tiến tới nắm tay bạn gái và hát tặng bạn gái một bài nào đó. Chúng ta vừa nắm tay để cảm nhận về nhau ha. Mời em. Dạ em xin phép để Anh như thế nắm nhau, tay em. trò chuyện, nắm tay và nhìn nhau xin để gửi cảm đến nhận. em với lại mọi người bài Ánh Nắng Của Anh. Từ bao lâu nay anh cứ mãi cô đơn bơ vơ, bao lâu rồi ai đâu hay. Người cứ thế mà trôi qua miên man, riêng anh một mình nơi đây. Phút giây trôi qua bao tầm tay, chờ một ai đó đến bên anh là nghe những tâm tư này. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói, vì em luôn là tia nắng, vì em luôn quên rồi. Hồi Dạ hộp không sao, quá cảm mà. ơn anh. Hồi hộp quá. Cảm ơn anh ạ. Em hát đáp lại đi. Dạ thì em cũng xin gửi đến anh Quyền Linh và chị Hồng Vân cũng như là khán giả bài Chờ Đông. Anh ơi có phải trời đã sắp đông, anh ơi có phải ngoài trời đang mưa, mùa đông giá băng anh đi tìm, mùa đông ái ân em đang chờ màu áo cưới cho em. Hai bạn này mà dắt tay nhau đi karaoke là không biết đứa nào hát hay hơn đứa nào luôn, đứa nào Rồi. hát cũng quá hay. Rồi ngồi trở về vị trí các bạn. Các bạn đã chuẩn bị trò bấm nút chuyện, nha. cùng nắm tay, cùng cảm nhận. Và bây giờ thì chúng ta cùng để tay vào nút bấm. Kiểm tra lại trái tim mình một lần nữa, xem thực sự đây có phải là một nửa yêu thương của mình hay không. Nếu phải, chúng ta trao nhau cơ hội, chúng ta trao duyên cho nhau. Nếu không phải, chúng ta không cần bấm. Hãy sống thật với trái tim của mình nha. Chuẩn bị 1, 2, 3. Hết thời gian. Dạ thì em xin lần đầu tiên em xin lỗi anh vì cái là cảm xúc hiện tại thì cái là chưa phải cái cảm xúc mà em đang đi tìm. Thì em hy vọng là em không bấm là vì em rất là nghiêm túc trong chuyện tình cảm, cho nên là em mong là em sẽ nhường cơ hội lại cho những bạn khác. Và anh là một người rất là tốt và em tin như vậy, và nhất định anh sẽ có được một cuộc sống hạnh phúc sau này. Và em xin lỗi anh tại Không có vì gì. dạ em cảm Không ơn sao. anh rất là nhiều về những Em không có tình lỗi cảm. điều này và em đã làm đúng trái tim của mình. Dạ vâng. Em đã có trách nhiệm với cái Dạ. nút bấm của mình. Chúng tôi trân trọng tất cả điều đó. Dạ. Ngày hôm nay các bạn đã sống thật bằng cả trái tim của mình. Và tôi tin chắc rằng trên truyền hình có nhiều người sẽ bấm cho các bạn. Với anh thì anh tính mở một cái doanh trại, gọi là một cái trại để anh làm bên gỗ á. Tại Dạ. lúc trước hồi xưa ba mẹ còn sống thì anh làm kinh doanh bên gỗ. Hiện tại anh làm bên sắt hả? Bây giờ anh mới làm công nhân sắt mới đây 2 năm thôi. Cái công việc cụ thể anh là gì? Bây giờ thì anh làm bên sắt, kỹ thuật sắt. Tức là hàng ghế, bàn ghế Không, hay anh sao? làm bên kiến trúc, bên xây dựng, À, làm chung cư là với nhà xưởng, nhà cao tầng. dạ. Em có một đứa con em nuôi gì đó, anh có ngại không? Không em, đó là anh nghĩ đó là xã hội này nó cũng trường hợp rất là nhiều. Dạ. Theo bản thân anh cũng vậy, tại vì anh có tấm lòng nhân ái lắm, anh thường thương giúp đỡ người già, người neo đơn mà. Ví dụ như con anh cũng là con em, nó cũng sống hòa đồng, yêu cầu hòa đồng cuộc sống là được rồi. Dạ. Không phân biệt là con anh hay là con em. Dạ. Yêu cầu con nấu ăn là được rồi. Thì Em không biết nấu ăn luôn. anh thì biết. Anh biết gì anh nấu nha. Cái đó thì được. Sống chung với bạn nhiều khi đi làm đó, sống tập thể anh cũng nấu. Ai đâu có ai biết đâu, tự tò mò nó nói đẹp biết nấu ăn gì đó. Dạ em tên Hằng, em đến từ Đồng Tháp à. Năm nay em sinh năm 87 à. 87 là nhiêu tuổi? Dạ 33.
33 tuổi. Kim Anh sinh năm 87, 33 Dạ tuổi em hả? Thí Hằng à. Hả? Thí Hằng anh. Em giới thiệu lại đi, nói lớn lên cho bên đàn trai Thí nghe Hằng. luôn nha. Dạ em Thí Hằng. Thí Thúy. Thúy à, Thúy Hằng. Rồi bây giờ giới thiệu lại cho đàn trai bên đây là nghe luôn. Bắt đầu. Dạ em tên Hằng à, em đến từ Đồng Tháp. Em năm nay 33 tuổi à. Em làm nghề gì? Dạ hiện tại em đang học spa á chị. À, đang học làm spa hả? Dạ. Em ở Đồng Tháp luôn? Dạ đúng. À, là bây giờ mới lên đây để chơi tham gia chương trình này. Dạ. Rồi, người ta dân Đồng Tháp. Đồng Tháp, Thúy Hằng hả? Thúy Hằng. Thúy Hằng 33 tuổi, làm công việc gì? Đang học spa. À, đang làm spa. Rồi mời bên đàn trai. Dạ. Thì đầu tiên xin chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân và bạn nữ bên Dạ. kia, và chào quý vị khán giả. Tên giới thiệu tên Trần Văn Điệp, năm 1976, 44 tuổi. Quê quán ở Long An nhưng em sống ở Củ Chi và làm việc thì ở Trảng Bàng anh. Điệp làm gì Điệp? Em làm bên xây dựng, các bạn, em làm bên kỹ thuật sắt anh. À, kỹ thuật sắt. Dạ. Gia công và lắp ráp luôn. À, Điệp sinh năm 76. 76. Dạ. Vậy bên đây hơn bên kia 9 tuổi, 8 9 tuổi gì đó. 9 tuổi. Rồi, em nói về điểm mạnh, điểm yếu của mình đi Hằng. Dạ điểm mạnh của em là em vui vẻ, hòa đồng, dễ kết bạn với mọi người. Còn điểm yếu em là em nóng tính. Nóng tính. Dạ với nói chung là em nhút nhát trước đám đông nữa. Vậy hả? Dạ. Nhút nhát mà lại nóng tính. Dạ. Mà Hằng nhìn xinh đẹp vậy mà sao nóng tính, nóng cỡ nào? Em nóng tới mức mà em có thể đập đồ luôn á. Vậy đó hả? Dạ. Nóng mà đập đồ luôn á hả? Dạ. Trời ơi, vợ anh ta làm sắt đó, ông biết có bẻ sắt được không? Em thay đổi mấy cái điện thoại rồi đó. Coi như đập cũng mấy cái điện thoại rồi đó bên đàn trai ơi. Trời ơi, nghe thấy sao Điệp? Dạ, không, anh cũng bình thường thôi. Bình thường đúng không? Dạ, dạ. Sắt em còn sợ đừng chỉ đập điện thoại đúng không? Dạ. Nói chung trong cuộc sống mà có lúc dày lúc khác, Đúng chứ đâu rồi. bao giờ bình thản hết được anh. Mày mốt hàng cái điện thoại bằng sắt luôn, có đập cũng không sao hết. Rồi điểm mạnh điểm yếu của Điệp là gì? Dạ em thì sống tự lập và biết nấu ăn và thích ca hát. Ca hát hả? Dạ. Hát ca nhạc hay ca cổ? Nói chung là cổ nhạc đều hát được anh. Bây giờ hát cây cổ cho nó vui coi nào. Đúng rồi, hát đi, hát Lên bài câu đi. với coi. Dạ, em xin gửi đến chương trình bài tân cổ được mang tên là Về với quê anh của tác giả Hiền Phương và Văn Chí Mỹ. À thôi giờ vậy nè, bây giờ cổ để ngồi mình hát về với quê anh đúng không? Dạ. Hồi vừa gặp cô gái là mình hát liền đi. Dạ. Bây giờ mình hát giao lưu về nhạc trước đi cho nó nhạc, sung đi. hát nhạc anh. Ừ. Nhạc thì thường em hát nhạc trữ tình hoặc nhạc quê hương. Rồi thử là trữ tình coi đoạn thôi. Dạ, em hát bài Sóc Trà Ba Sóc Trăng anh. Rồi ok. Về đây quê hương Sóc Trăng, lý tre lan hàng dừa rậm bông. Dù đi bốn biển năm châu, xa quê rồi mới hiểu lòng đau. Sao hát cao quá vậy? Hay quá vậy, hát hay quá. Hát nữa đi, hát nữa, hay quá. Tại nói thiệt anh Linh đó, thường là hát có nhạc không à. Có nhạc. Chưa bao Bắt giờ tông lại nha. Dạ, chưa bao giờ em hát chay như vậy. Bắt tông lại nha. Dạ. Người dân quê tôi Sóc Trăng đã bao mùa dầm mưa dài nắng. Tông rồi đó, bắt đầu 2 3. Người dân quê tôi Sóc Trăng đã bao đời dầm mưa dãi nắng, đòi lấy chén cơm thơm ngon như sữa mẹ mát ngọt đời con. Sông quê tôi đó về Ba Ngã, cây trái ngọt cuốn dòng phù sa, đường qua trồng cánh có người bạn qua, tùa về tùa hiu ta lừa thiệt. Ngọt. Hay à nha. Rất là ngọt Trời luôn, ơi. ha. Ngọt mà ấm. Em nghe bài ấn hát tượng này đó. em thấy sao nè? Em thấy ấm. Ấm ha, Giọng hát hay ấm. không? Ngon, Hay. giọng ngon ha. Giọng ngọt mà. Ngọt, ngon lành. Tại Ưu điểm là vậy là vui rồi. Thường hát có nhạc á chị, nó dễ hát hơn. Được có rồi. tông. Không có nhạc, nhạc hát hay ngọt hơn. vậy là hay rồi. Em có nhạc em sẽ hát hay hơn. Chứ còn hát Nói chay nghe vậy nè. luôn. Rồi hát vậy là đó giờ là đi cua ghệ là bằng bài hát đúng không? Lời ca tiếng hát đúng không? Dạ cũng không có đâu chị, cái đó thì cũng không biết làm sao nữa, cái đó mình không em cũng chưa có giờ đáp án chính xác nữa, nhưng mà tại vì mình cũng yêu thích vậy thôi. Dạ. Chưa tới tay. Dạ. Nhưng mà có bao giờ mà em hát xong rồi là có một bạn gái là coi như là đổ gục chưa? Có chị, ví dụ như em đi hát những chiều thứ bảy cuối tuần đó, em cũng đi hát giao lưu những cái
tụ điểm hát với nhau này kia đó, thì cũng có bạn gái lên tặng hoa đồ này kia. Tặng hoa đồ. Có bữa anh đang hát á, lúc mà khuya khuya hát bà kia gục luôn. Ngủ luôn. Hát gục ngủ Lòng luôn. quá, ông mối gì tự dìm hàng phe ta vậy? Nói vui vậy thôi mà. Rồi Nhưng mà vậy- giọng hát hay. hay à. Nói nghe nè, em có mấy mối tình rồi? Dạ hồi lớn lên thì em có gãy đổ hôn nhân á chị, hồi đó thì mai mối thôi chứ không có quen trước. Nhưng mà em ly hôn nay 10 năm rồi. Dạ, thì, Đã gãy đổ một lần rồi. Dạ, dạ. Có Là- con chưa? Dạ, có đứa con. Mấy tuổi? Con nay cũng 18 tuổi rồi. Ở với ai? Ở với mẹ đó chị. Vậy Ủa đó. nhưng mà lấy nhau mấy năm mà đổ vỡ? 8 năm anh. Lấy nhau 8 năm? Dạ. Rồi đổ vỡ mấy năm rồi? 10 năm 10 năm rồi. 10 năm nay không có mối tình nào hết. Cũng có, anh cũng có quen một mối tình đó cũng 3 năm. Nhưng mà thú thật với chị với khán giả đây, thì nó đúng ra thì mới đầu là tình bạn thôi, không ngờ đi đến tình yêu. Nhưng mà tại vì em gái đó nhỏ tuổi hơn em quá nhiều, tại nhỏ hơn em tới 20 tuổi được. Trời ơi giỏi dữ trời. Rồi cũng Thì giỏi. trời ơi, ông cứ dùng lời ca tiếng hát Rồi, đổ mới, lộp rộp hết chứ bộ giỡn ha. mới chia tay nay cũng 1 năm chị. Mấy? Mới chia tay nay 1 năm. 1 năm nay. Dạ, vì lý do thì nó cũng bên kia thì cũng hối đến cái để kết thúc để đi cưới hỏi á chị. Thì em thấy thì cô gái này còn quá nhỏ nên em cũng tính là để mình tìm hiểu thêm một chút ít nữa. Thì không ngờ thì hồi năm rồi thì tự nhiên em gái đó nói với em là chia tay thôi á. Em với anh ở đây đã hết đường ai nấy đi vậy thôi. Vậy đó Ngắn hả? gọn vậy thôi. Dạ. Ngắn gọn vậy hả? Dạ. Chứ em thì em cũng tính tiến tới hôn nhân. Tại vì đúng ra là còn quá nhỏ nhưng mình đẩy thời gian thử thách đó mà. Thì Nhưng mà giờ em quên hẳn chưa? dạ quên hẳn lâu rồi chị. Một Dạ. năm, 1 năm rồi đúng không? Dạ em chỉ bố trí vào công việc thôi. Với hơn nữa giờ cha mẹ không còn, mình phải lo cho bản thân mình chứ. Nhưng mà có chu cấp cho con trai hả? Dạ con trai. Trai 18 tuổi không? 18 tuổi anh. Giờ làm gì rồi? Nó làm ở thợ bạc. Làm thợ bạc? Dạ. Thôi cũng được rồi. Dạ. Thợ bạc mai mốt lên thợ vàng cũng nhanh lắm. Vàng cũng đang lên nay 5-6 triệu rồi. Thôi khổ ghê á. Xuống chứ lên đâu. Sáng 51 giờ lên 56 rồi. Ôi thiệt không? Thiệt. Thiệt luôn á hả? Rồi Thiệt. vậy là mừng đó, chúc mừng bạn. Tối lên tới 60 giờ. Dạ, vàng kiểu này sao có vợ nói lên. 2-3 bữa. Rồi nói nghe nè, cái điểm mạnh với điểm yếu của em là cái gì? Em á. Thì em á vậy đó chị, giờ em sống tự lập thì nay cũng cha mẹ mất nay cũng 10 năm rồi, mất năm em vợ chồng em ly hôn luôn đó chị. Rồi cũng nói tính tình thì em cũng vui vẻ hòa đồng, dễ gần gũi. Em cũng biết nấu ăn, là biết tự chăm sóc bản thân. Vậy thôi. Vậy hả? Nãy giờ em có nghe bạn này chia sẻ cái điểm mạnh, điểm yếu rồi gì? Dạ. Thì chỉ có một cái tật duy nhất là hơi nóng tính. Dạ cái đó Thì không sao em, chị. em khắc được cái đó không? Dạ được. Đủ bản lĩnh để mà kềm được cái đó không? Dạ được. Được không? Dạ. Nhà gái đường tình duyên sao kể cho nhà trai nghe coi. Thì thủng thẳng từ từ người ta. Tôi muốn nghe đường tình duyên nhà gái quá à. Sao cưng? Đường Dạ. tình duyên của mình Dạ sao? em Mấy mối cũng tình rồi? một đời chồng, em ly hôn 6 năm nay. Ôi vậy Em hả? có con trai gần 8 tuổi. Nó ở với em hả? Dạ ở với em. Vậy đó hả? Trai cũng 18 tuổi luôn hả em? 8 8 tuổi anh. 8 tuổi hả? Dạ. Ly hôn là 6 năm rồi. Thì 2 tuổi là đã ly hôn rồi hả? Dạ đúng rồi. Là em nuôi đó giờ luôn. Rồi Em nuôi em nhưng mà ở với bà ngoại do công việc của em phải đi xa á chị. Nên nhưng ở mà cha có chu cấp tiền gì dạ không? không. Không Tự- luôn. Dạ tự một mình Một em. mình em là nuôi con từ đó giờ. Dạ đúng rồi. Đó ông muốn hỏi gì ông hỏi Chào đi. nhà gái. Dạ em Trời chào ơi. anh. Con gái Đồng Tháp mà, trời ơi, bén lắm, không có giỡn. Bén dữ ta. Bén lắm. Gái nhà Mân hả? Dạ không, em ở Tân Hồng á anh, Hồng À, Ngự á. Tân Hồng hả? Dạ dạ. Chứ Đồng Tháp mà nổi tiếng là gái nhà Mân đẹp lắm ha. Em cũng rất là xinh, anh Dạ. cũng rất là bất ngờ đó. Một đứa con 8 tuổi rồi ở với em. Dạ. Rồi công việc em là Hiện tại em đi học spa á anh. spa. Trước đây thì em có làm trong casino. Trời ơi, có làm casino nữa. Dạ. Thôi chuyện đó giấu đi. Nó truyền hình không được đâu. Bây giờ em muốn tìm một nửa yêu thương như thế nào? Dạ biết chăm sóc gia đình, Ừ. chung thủy, với nghe lời em là được. Nghe lời em là được đúng không? Trời ơi, phụ nữ vậy, chứ đàn ông nghe lời là được, còn kệ, chẳng biết cái gì ra sao cả, nghe lời phụ nữ là được ha. Rồi em không thích điều gì đàn ông? Hút thuốc với cờ bạc đó anh, với vũ phu. Có nào không? Dạ không, em không hút thuốc anh. Có cờ bạc không? Dạ không. Có vũ phu không?
Không, em thường nói với quan niệm mình đời người con gái sinh ra là để được cưng tiêu chiều chuộng. Đúng rồi. Không nên đánh phụ nữ dù chỉ một cành hoa. Có gì chổi gì đó nó chơi thôi nha. Chứ không nên gọi là vũ phu phụ nữ. Được rồi đó. Dạ. Còn yêu cầu gì nữa không? Đâu, bây giờ hỏi em mong muốn cái người bạn đời sau này đi tiếp tục của em là phải như thế nào? Có một cái mẫu hình lý tưởng nào đặt ra chưa? Thì em chỉ mong là chung thủy thôi. Tại vì chuyện của em là đổ vỡ là do chồng em ngoại tình với vũ phu á chị. Em chỉ muốn tránh cái trường hợp đó thôi. Tránh cái đó. Nhưng mà bây giờ em có mong ảnh ngoại hình ảnh phải cao, da ảnh phải trắng rồi Cái đó là càng tốt. Nhưng mà nếu mà nói chuyện hợp với nhau thì có trắng thể đến nổi được. đâu. anh làm sắc Làm cũng sắc khó mà. trắng. Hay giận trắng nổi. Ông mặt trời không bén da ảnh thì lửa cũng bén da ảnh không có trắng. Nhưng Nói mà chung đàn sao? ông đen mới mạnh mẽ. Đen trắng ha. không quan trọng là tâm hồn, quan trọng là tấm Dạ, lòng, đúng rồi. quan trọng là nhân cách, quan trọng là sự chăm sóc, hiểu không? Dạ. Ha. Mẫu hình cỡ anh Quyền Linh là được. Anh Quyền Linh Việt Nam có một chứ đâu ra. Dễ thương hơn. Dạ. Ha. Dễ thương. Nhưng mà anh phải chăm sóc nhan sắc chút xíu ha. Bởi đừng có lo làm sắc quá rồi cái bụi sắc nó cũng vướng đầy hết trơn. Giờ vô spa chăm sóc cho nó được chút xíu ha. Dạ, đúng rồi. rồi. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi cho hai bên gặp mặt nha. Chứ bên bạn trắng, bên phấn bạn đen phấn trắng. Rồi, em đi với ai em gái? Em đi với bạn thân em. Bạn thân ha? Dạ. Rồi, chào bạn thân. Bạn thân gần khai hoa nở nhụy chưa? Dạ, tháng 12 ạ. Rồi, chúc mừng nha. Chúc mẹ tròn con vuông ha. Bây Bạn giờ này bạn thân thân- thấy sao? Bạn mà thân lắm rồi mới đi đó. Đúng rồi. Coi như nặng nề vậy mà vẫn đến với bạn. Em cũng thương Hằng lắm, cho nên cũng vác cái bụng bầu đi chứ em vẫn còn đang ngén lắm. Thôi em cũng không làm mất thời gian của anh chị cũng như là các anh chị ở trong khán phòng hôm nay ha. Thì theo như Hằng nói á, là Hằng đập bể điện thoại vì nóng tính thì giống như là hơi nặng á, chứ thật ra là cái chuyện đó nó làm cho bạn đó cảm thấy là quá bức xúc rồi, giống như là chồng mình đi ngoại tình rồi về đánh đập mình thì mình phải có những cái phản ứng như vậy. Chứ thật ra thì đối với em mà chơi với Hằng rất là lâu rồi, cho nên em nhận xét Hằng là một người là rất là thẳng thắn. Bạn ấy rất là trung thực, không có giấu giếm gì hết, có sao nói vậy, không có giận hờn ai lâu hết. Nếu như mà ai mà có làm giận lắm á, thì cũng cao lắm là tự làm tổn hại bản thân mình, giống như làm hại cái điện thoại thôi, chứ cũng chưa bao giờ là làm hại đến bất cứ ai hết. Cho nên là em thấy bạn đã rất là thiệt thòi trong vấn đề là hôn nhân, gia đình, tình cảm. Từ lúc mà em quen bạn tới giờ thì em thấy toàn là những cái chuyện tình cảm đau buồn không à. Cho nên em cũng hy vọng là cũng lần này mình cũng xách hai mẹ con mình đi để ủng hộ. Vì cơ hội hầu như cũng chỉ có một lần, phải biết nắm bắt cơ hội. Anh trai bên này thì em thấy ảnh rất là chững chạc. Dù sao thì một người đàn ông đã đổ vỡ thì họ cũng đã trải qua một cái trải nghiệm. Và em chắc chắn rằng nếu như mà anh mà bấm nút và hai bạn tìm hiểu với nhau á, thì anh sẽ tìm hiểu được những cái hay từ cô gái Đồng Tháp. Đẹp như hoa Đồng Tháp, không hôi tanh mùi bùn. Trời ơi. Cảm ơn em nha. Rồi, Điệp đi với ai Điệp? Dạ, em đi hai anh ruột với cháu á. Anh ruột ha? Dạ, hai anh. Rồi. Dạ, lời nói đầu tiên xin kính chào chị Hồng Vân, anh Quyền Linh và tất cả quý bà con ở trong phim trường này. Chào nhà xin trai. chào em. Dạ, xin dạ. phép Dạ. tôi là anh rể của Điệp. Đây là anh ruột, nhưng mà anh ruột ngại không dám nói. Ruột Do đó dài là trai vô mới nói đúng không? dạ, đi bốn anh em, đây là cháu này em, đây cũng em nữa. Nhưng mà trước hết thì tôi cũng xin nói là về cái về bên nhà trai, bên em của tôi, em vợ thì Út Điệp đúng ra tội nghiệp. Hồi cũng báo với đây tất cả bà con mình đó là cha mẹ mất sớm, mất nay khoảng 10 năm rồi, thì một mình tất nhiên có anh em nhưng mà cũng gồng gánh phần nào thôi, nhưng mà do cái tự lực
tự lực cánh sinh. Út Điệp nó cũng làm tội nghiệp lắm rồi, thời gian có vợ rồi, thời gian nay cũng thôi nhau 10 năm rồi, một mình rồi đi làm lên Củ Chi, lên thành phố cũng đi làm, rồi cũng về, lâu lâu cũng về đám giỗ ông già bà già thì đều có về hết. Người thấy cũng tội, người anh em mà không gồng gánh nhau để đi làm, mà tự tại bản chất tánh nó là nó phải đi làm tự lực cánh sinh chứ không có để mà lệ thuộc anh em. Do đó mà cũng trong cái ngày hôm nay thì có em gái rất là dễ thương, xin cũng là thấy là tính chân tình. Tuy rằng cũng có hoàn cảnh như em tôi cũng hoàn cảnh như vậy, thì tôi thấy là cũng mong em Điệp là hai người mà tìm hiểu nhau thêm rồi sẽ, theo tôi là tôi thống nhất là ý kiến là bấm tốt, cũng có nút đầu bấm nút con banh này tới hai đứa là tới hôn nhân, để sau này mình lo lớn tuổi rồi lo còn cái hoàn cảnh gia đình, lo cho gia đình, cho hạnh phúc cho con cháu nữa. Điệp ở nhà tên gì anh? Dạ cũng Điệp luôn anh. Điệp luôn hả? Dạ. Chứ không có nghệ danh gì, Bên nó nhà là có nghệ Điệp danh là gì thứ không mấy, Điệp? Điệp là thứ Nhà mấy mấy ạ? anh kêu Út. Út hả? 13 người Út con Điệp. lận, nó Út thứ 13 lần. Út á hả? Dạ, Út 13. Út cuối hả? Dạ. Coi Út như là chót luôn á. giàu Út ăn nghèo Út hốt á hả? Dạ. Vậy là gọi Út hốt đi. Dạ, cha mẹ bệnh hết rồi, chết hết rồi, giờ còn mình nó cũng khổ lắm. Rồi, nghèo Út ăn, giàu Út hốt. Hay đặt Út hốt luôn được không? Được anh. Được không? Ở nhà có ai kêu Út hốt không? Không. Không hả? Dạ. Vậy mà mấy nhỏ kia kêu Út hốt thiệt đúc thiệt. Rồi, bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt nha. Mở rào. Gặp cái là hát chạy luôn liền nha. Lên liền gì về của anh hả? Về giấy của anh. Về với của anh nha. Không có nói gì hết. Lên câu vòng cổ liền, tặng hoa luôn. Từ từ hát em. Không, hát luôn nó mới gây cảm tình nha. Vô vòng cổ liền nha, về với anh luôn, bắt đầu. Có món quà này. Em cảm ơn anh. Em cảm ơn. Đứng đó. Rồi em gửi anh món quà. Cảm ơn. Dạ. Đứng đứng đó, Út hốt. Sao hát lo anh? Hát luôn. Anh có bài hát gì gửi tặng em với khán giả. Dạ. Hỏi giới thiệu lên vòng cổ luôn nào. Bằng lòng đi em về với quen có ruộng lúa đồng xanh, cánh cò bãi la. Em hàng cây dần buông mái lá, bên chiếc cầu tre xinh xinh nhỏ bé lắc léo đông đưa, mà nguyện chặt với khoan đo. Bằng lòng đi em, anh đón qua cầu, anh sẽ đưa em đi dạo bằng xuồng ba lá. Nếu em bằng lòng anh sẽ thưa má thưa ba. Sớm dưới làng trên mọi người đều hiếu khách, em sẽ thấy được tấm chân tình mộc mạc của anh. Bằng lòng đi em, anh xin đón em về, bằng cả lòng anh với tình quê tha thiết. Dạ xin hết. Rồi mở hộp đi, mở hộp quà đi. Em có món quà nhỏ tặng anh, đó là một dây thắt lưng. Rồi, cảm ơn. Dạ. Lên cảm ơn anh. Dạ. Cảm ơn. Rồi em gái đáp lại bài hát nào đó tình cảm thôi. Em không biết ca anh. Cái nhược điểm của em là ca dở nữa. Nấu ăn cũng dở, cái gì cũng dở hết trơn anh nha. Cái đó anh lo cho. Ủa tặng gì không biết gì à? Em tặng gì Em à? tặng thắt lưng đó chị. Tại sao em lại tặng anh thắt lưng? Em muốn kết chặt tình thân. Kết tình thân đúng không? Dạ. Lúc nào em cũng ở cái thắt lưng của ảnh hả? Dạ đúng rồi. Đúng không? Tặng của em đó đúng không? Đúng rồi. Trời đất ơi, ý nghĩa kỳ vậy. Lúc nào ta phải trói buộc tình yêu thì tự nhiên lúc nào em cũng ở thắt lưng của anh. Ủa có sao đâu, mắc cười quá à. Cái chuyện Nghe vợ kỳ- chồng mà ngộ nghe quá à. sai thì sao? Chấp nhận làm cái thắt lưng của chồng cũng được mà. Mắc cười quá à. Đúng rồi đó chị. Đúng không? Quan điểm của chị là vậy đó. Thôi tôi không thích quan điểm Tại rồi. vì anh Linh anh không có xài thắt lưng, em hiểu không? Đơn giản là vậy thôi. Tại tôi có thắt nó cũng tuột xuống. Rồi hai đứa về chỗ xong Dạ. rồi nói chuyện đi cưng. Đó. Rồi bây giờ mình trò chuyện với nhau đi. Cảm nhận về nhau đi các bạn. Em nói trước đi anh.
Em cũng run nữa, anh nói trước đi. Nói chung mình gặp nhau đây cũng là một cái duyên. Dạ. Nói thiệt với anh với em thì anh xuống đây làm chương trình là vì sự cố là xém chết rồi, chứ không phải mà có ngày hôm nay có mặt ở đây thì Dạ. nói thiệt cái chị Hồng Vân với anh Quyền Linh đó Là sao bị té xe á chị. Em á hả? Dạ, bữa xuống làm chương trình từng rồi đó. Trời ơi, xe chút xíu nữa là em lọt vô lòng xe luôn mà. Trời đất ơi. Bởi vậy ngày hôm nay được ngồi đến đây thì cũng nói là được gặp em gái ở đây với những người thân hai bên cũng làm một cái số. Chắc có lẽ anh cũng mắc nợ em chưa trả hết. Chứ tính là em chết rồi. Đúng rồi, đúng rồi. Thì bé có 2 cái đầu gói này nè, đi làm chương trình của mặt đồi nè, mà vô mấy đứa em này nó dòm nó đâu dám hỏi, tại vì thay vì quần jean nó lủng lỗ là phong cách, còn cái này quần vải lủng lỗ nó mới dòm. Tại thấy lạ là em phải cắt ra luôn đó đúng không? Dạ, cái rách ra luôn á chị. Đây bên đây. Trời. Nhưng mà vô em cũng không nói gì, em cũng không nói gia đình luôn đó. Tới ngày hôm nay luôn để gặp như đây thì nó nói cũng là cái duyên. Thì thôi nếu coi như bỏ chuyện xui xẻo, nay mình có được cô gái xinh đẹp rồi. Mà ông nói hay lắm nghe Linh, ông nói hay lắm. Cái số của ông á, ông còn chưa trả nợ được cô này, cho nên là bữa nay ông ngồi đây đó. Thì cũng là cái duyên, thì nếu chúng ta cảm nhận về nhau thì em cho anh cơ hội để mình hiểu nhau nhiều hơn, tìm hiểu trong tình bạn rồi đến tình yêu. Nếu thật sự mình làm nửa của nhau thì cùng nhau đi xây hạnh phúc, em thấy sao? Em phải trình bày em làm thế nào để cô ấy tin rằng em sẽ lo lắng cô ấy, để biến cái duyên thành cái nợ chứ. Thì cuộc sống của anh thì nãy cũng có trình bày đó, anh là đậu giải hôn nhân nhưng mà cha mẹ thì đã qua đời hết. Em sống tự lập, cũng như là bây giờ hai đứa thương nhau thì sống ở đâu cũng được, xây dựng mái ấm gia đình ở đâu cũng được. Cái này gọi là không còn ràng buộc với gia đình bên anh. Ví dụ là em muốn sống ở Đồng Tháp hay muốn sống Long An thì anh cũng có nhà có đất. Nhưng mà dự kiến của anh đó thì anh tính nếu mà có gia đình đó thì nếu vợ anh cùng suy nghĩ với anh thì anh tính mở một cái doanh trại, gọi là một cái trại để anh làm bên gỗ á. Tại lúc trước hồi xưa ba mẹ còn sống thì anh làm kinh doanh bên gỗ. Hiện tại anh làm bên sắt hả? Bây giờ anh mới làm công nhân sắt mới đây 2 năm thôi. Cái công việc cụ thể anh là gì? Bây giờ thì anh làm bên sắt, kỹ thuật sắt. Tức là hàng ghế, bàn ghế không, hay anh sao? làm bên kiến trúc, bên xây dựng. Làm chung cư là với nhà xưởng, nhà cao tầng. Dạ. Em có một đứa con em nuôi gì đó, anh có ngại không? Không em, đó là anh nghĩ đó là xã hội này nó cũng trường hợp cũng rất là nhiều. Theo bản thân anh cũng vậy, tại vì anh có tấm lòng nhân ái lắm, anh từng thương giúp đỡ người già, người neo đơn mà. Ví dụ như con anh cũng là con em, nó cũng sống hòa đồng, yêu cầu hòa đồng cuộc sống là được rồi. Không phân biệt là con anh hay là con em. Yêu cầu con nấu ăn là được rồi. Thì em không biết nấu ăn luôn. Anh thì biết. Anh biết gì anh nấu nha. Cái đó thì được. Sống chung với bạn nhiều khi đi làm đó, sống tập thể anh cũng nấu. Đâu có ai biết đâu, tự tò mò nói Điệp biết nấu ăn gì đó, biết từ từ em nấu không à. Em chọc anh cho vui thôi chứ em tập nấu được nếu mà đến với nhau. Rồi bây giờ mình tính chuyện hẹn hò đi. Đồng Tháp với Củ Chi đó, hẹn sao? Rồi ví dụ như mình chấp nhận hẹn hò nhau thì có thể như... Hiện tại là anh sống Long An hả? Anh sống ở Củ Chi, quê ở Long An, cha mẹ ở Long An. Mấy anh thì ở Long An, anh làm việc ở Củ Chi. Rồi nếu mà trường hợp mà bấm nút hẹn hò rồi anh hẹn em sao? Thì anh có chiều thứ Bảy, chiều tới Chủ nhật đó em. Hơi xa nha. Đi một ngày về là anh không ở lại chơi luôn á. Đồng Tháp anh biết nhiều không lắm. Em ở tận nguồn ở Đồng Tháp là chứ nó không phải là em gần biên giới luôn á. Em ở huyện nào? Tân Hồng. Tân Hồng anh biết. Tân Hồng, Hồng Ngự đó. Dạ đúng rồi, gần biên giới Campuchia luôn anh. Đi Hưng gì quên rồi. Tân Hưng hả? Khánh Hưng, Tân Hưng. Không phải. Cái gì Hưng quên rồi. Tân Hưng đúng rồi. Là em đi xuống Long An ha. Em quẹo cái đường N2 đó. Em đi thẳng xuống dưới luôn, đi tới gần biên giới luôn là Tân Hồng, Tân Hưng đó. Dạ đúng rồi. Giáp biên giới. Bây giờ có đường N2 mình đi tắt đó, mình đi tắt chứ không đi đường kia nữa. Đi cầu 79 đó. Dạ đúng rồi. Tại giờ anh cũng có bạn. Nhưng mà em cũng thấy hơi xa á nha. Bây giờ vậy nè, bạn này bạn đang học spa nè. Thì học để chắc chắn là em muốn mở tiệm hay muốn đi làm cho người ta? Em mở tiệm chị. Em mở tiệm dạ, đúng không? Ước mơ em là em mở tiệm. Thí dụ mình mở tiệm ở Củ Chi được không? Dạ được, bình thường đâu chị. Được chị. Thì bây giờ em nói đi, em nói cho bạn biết. Thí dụ như mặt bằng Củ Chi em muốn mặt bằng Củ Chi thì mình mướn mặt bằng Củ Chi mình làm cũng được. Củ Chi ngon à. Trời ơi. Thiệt mặt bằng. Bây giờ nè, thí dụ giờ á, bây giờ em gái ở Đồng Tháp lên đây,
Nếu mà hai đứa có duyên với nhau, có nợ với nhau, Dạ. lên đây thì ở đâu? Lên đây thì ở Củ Chi, tại vì em làm là ở Củ Chi, còn Long An thì lâu lâu mới về, lần có đám tiệc rồi cha mẹ mới về. Nhưng mà Củ Chi có nhà không? Có nhà em thuê chứ Em không thuê? chứ không phải nhà em thì ở Long An. Long An nhà ở với ai? Nhà đó của ai? Nhà em là em lúc ba mẹ còn sống thì ở chung đó, giờ ba mẹ chết rồi em cho người ta thuê. Nhà đó là của em luôn, Dạ, còn dạ. mình em thôi. Dạ, À Nhà là đó ba mẹ mở cho em spa cái nhà được đó không? rồi. Dạ dạ. Nhà đó ngay mặt tiền không? Cũng ngay mặt tiền anh, mặt tiền mà đường cũng gọi là đường lộ nông thôn chứ không phải là Đường lộ được rồi, Dạ. đường lộ là mở được rồi. Nó Nhà. nằm hai mặt tiền luôn. Trời ngon vậy. Nằm ngay góc bên lờ luôn. Ngang mấy? Nó 60 mét vuông anh, ba con. 60 mét vuông hả? 60 4 mặt này nè. Cũng tròn do vậy đó hả? Vuông, nó vuông á chứ không phải là. Nó vuông 4 mặt tiền, 3 mặt tiền hả? Dạ, hai mặt tiền. Hai mặt tiền lộ. Ồ vậy là mở spa được Rồi đó. vậy spa ở Long An rồi là hợp lý hơn nữa. Cũng như nằm ngay cái cù chỏ vậy, nằm ngay góc. Rồi hai mặt tiền lộ luôn. Vậy cũng được. Đó, tương lai là như vậy ha. Dạ. Còn chuyện em cảm nhận thế nào? Đó là cái tương lai. Dạ. Có thể là mẹ con lên ở đó được không? Được. Cái đó làm gì tính thay vì rồi anh tính em tính mở là cái trại gỗ, cái xưởng gỗ, nhưng mà thay giờ để mở cái spa cho. Để mở spa cho vợ ha. Đúng rồi. Có vậy đi. chuẩn bị tiền cưới vợ chưa? Dạ cũng có anh. Có không? Dạ. Thay vì mình làm sắt ở Củ Chi này kia thôi, mình về Long An mình tập trung chỗ luôn, có mặt bằng luôn được không? Được anh, thì cái đó là do bên vợ em dụ giờ muốn kinh doanh ở đâu, mình thấy địa hình ở đâu làm ăn được thì mình cứ kinh doanh. Mình có chuẩn bị vốn cho vợ làm ăn không? Cũng có chút đỉnh nhưng mà Có hết, tức là người đàn ông đã chuẩn bị hết rồi. Dạ. Đó, nói sơ sơ vậy, hai người nói tiếp đi. Rồi bạn nữ muốn hỏi gì nữa không nè? Em nghe nói là do cha mẹ em mất hả anh? cha mẹ anh mất Dạ. nay cũng 10 năm rồi, tại vì hai ông bà mất cách nhau chưa đầy 1 tháng. Dạ. Ba mất, má mất 28 tháng 6, ba mất 24 tháng 7 Dạ. năm 2008. Cách nhau có 20 mấy ngày mà hai cái tang. Em cảm nhận về ảnh như thế nào? Ảnh thì hiền chân thật đó anh. Dạ. Nếu bây giờ hai người tính đi, thí dụ tiến xa hơn nữa về ai quản lý kinh tế, rồi có sinh con nữa không? Rồi đẻ con trai hay con gái? Hỏi anh đi. Khi nếu mà em với anh tiến tới rồi, anh dự định tương lai như thế nào? Giống như là anh muốn sinh con thêm hay không? Hoặc là Rồi em hiểu, anh hiểu ý em, nhưng mà ý anh nói là giờ nếu mà mình chấp nhận thương nhau á thì Dạ. giờ em cũng có cái độ vợ, anh cũng độ vợ. Dạ. Trước mắt giờ mình lo làm kinh tế trước đi. Dạ. Tại vì em cũng có con đúng không, anh cũng có con. Dạ. Thì cái chuyện thì phải làm có một đứa con chung rồi, với anh Dạ. thì em phải có một đứa con, nhưng mà Dạ. ý anh nói là phải mình lắng động lại một thời gian lo kinh tế trước đi rồi. Dạ. Đến đó là hết tới Lo con. kinh tế và hưởng thụ. Dạ. Hưởng thụ chứ đúng không? Em cũng cực quá rồi. Hỏi em thích Bạn đi. nữ này cũng cực quá rồi. Cho nên yêu nhau mình phải đi tận hưởng đã, rồi xong rồi Đúng mình rồi. tính tới cái chuyện con cái. Con đúng cái nó không? cũng không muộn gì chị. Vài ba năm ví dụ hai đứa làm kinh tế ổn định rồi, xong rồi Rồi như anh Quyền Linh anh hỏi đó là kinh tế ai giữ anh? Tiền bạc. thì cái đó thì chắc là giao cho vợ rồi, tại vì anh nói chung là đàn ông mà đâu có giữ tiền, giữ là giữ, ví dụ như tiền đi đứng này kia, cà phê cà pháo, giao tiếp bạn bè vậy thôi, Dạ. rồi gọi là tiền phòng thân thôi. Dạ. Anh Linh là một ngày được phát 200.000 á. Anh Linh hả chị? Anh Quyền Linh. Ngày không tới đâu. Phụ quỷ căng lắm. Anh nói thật nha, nếu mà cái nghề của Điệp ở đây đó Dạ. cũng dễ phát triển kinh tế lắm. Cái nghề sắt hiện nay đang phát triển. Các bạn có nghĩ là chúng ta nhận chỉ cần một công trình thôi, nếu nhận đúng công trình lớn đó thì cái tiền nó cũng cao lắm. Thậm chí có người nhận một cái công trình về vài tỷ là chuyện bình thường về sắt. Dạ. Người ta làm không biết là em làm có nhận công trình lớn hay không thôi, nhưng theo anh đó, những cái thợ làm sắt mà kỹ thuật sắt á hiện nay rất là được trọng dụng luôn ha. Đó là cái hướng kinh tế thôi. Chồng làm sắt, vợ làm spa, cô thấy nó cũng sai ngược sao nhỉ, cũng hỗ trợ cho nhau được ha. Nhưng mà có thể vợ sẽ hỗ trợ spa cho chồng cho trẻ đẹp hơn chút xíu. Dạ. Nhìn em cũng đâu đến mức mà tới 40 mấy tuổi đâu. Dạ cảm ơn anh Linh. Không, nhìn cũng trẻ mà. Cô này cũng quá trẻ, cũng còn xinh đẹp. Đây là nào, vấn đề còn lại là cô ấy có rung động hay không. Dạ. Em nói một câu nào đó hứa với cổ, nếu mà em đến với anh sẽ làm gì, anh sẽ thực hiện điều gì, anh sẽ lo cho con em thế nào. Con em là con của anh ha, anh là con của em.
không lộn em quên rồi, con em là coi như cũng con của anh ha. Nói sao cho cổ tin tưởng mình để cô bấm nút, đơn giản vậy thôi ha. Quan trọng là cô ấy đó. Bắt đầu đi. Thôi thì cũng lời nói chân tình anh cũng nói với em, nếu em cảm nhận gì anh đó thì anh cũng xin hứa chúc trước danh dự và tấm lòng của anh sẽ nguyện làm hết sức mình để đem lại niềm vui cho em và con. Dạ. Rồi, hết thời gian. Anh đã nói rút ruột vậy rồi đó. Chúng ta cũng đã hiểu câu chuyện, đặc biệt là em gái, em cũng đã hiểu câu chuyện ha. Dạ. Vấn đề còn lại, nếu như em thấy cảm giác rằng đây là người có thể cùng mình bước đi suốt cuộc đời còn lại, nếu như một chút nào đó rung động và cảm tình với anh ấy, hãy cho anh ấy cơ hội. Anh thấy rằng anh ấy là một người rất là chân thành. Để tay vào nút bấm đi. Vậy hơi đen chút xíu thôi. Chuyển cái tay vào đây. Hồi xưa anh cũng đen như ảnh gì đó. Quan trọng spa vô nó trắng thôi. Đè nút đỏ nó vào anh Linh. Hả? Đè dâu rủi nó không ăn sao anh Linh? Không sao, bây giờ về chăm sóc da là mấy tháng sau nó da nó trắng thôi. Không sao cả. Anh Linh anh cũng đâu hơi trắng hơn em nhiều đâu mà em lo điệp. Không có sao hết trơn á. Hồi xưa anh đen còn hơn ảnh nữa luôn. Nhưng mà anh nghỉ dưỡng 3 tháng là mặt anh nó đen hơn chút kia. Thôi, cố gắng lên nha. Nào, 1, 2, 3. Hết thời gian. Em gái không bấm. Thật sự á, anh cũng biết điều đó sẽ xảy ra. Bởi vì khoảng cách giữa hai người nó cũng còn một điều gì đó nó chưa gắn kết. Có thể hai người trở thành những người bạn với nhau, chứ là tiếp tục liên lạc với nhau, tiếp tục trao đổi với nhau đi. Thật sự là anh rất là quý chàng trai này nha. Anh cũng quý em gái. Khoảng cách đó nếu như các bạn làm tốt thì nó sẽ thu hẹp lại. Em gái nói lên quan điểm của mình đi, tại sao em không bấm? Dạ do em chưa rung động chứ. Chưa rung động. Đấy. Hy vọng rằng cảm xúc lúc đầu của em rất quan trọng. Nếu mà đúng rồi. em cảm thấy rung động là có thể em bấm. Nhưng mà em thấy người ta nói là đẹp trai không bằng trai mặt. Anh ngày xưa cũng quan điểm như thế. Nếu mà mình không ấy, mình cố gắng mình trồng cây si á. Đổ bê tông. Đổ bê tông, trồng cây si, hàng sắt vô đó. Xuống tới Tân Hồng đi cưng ha. Dạ. Rồi ngày nào đó có thể rung động, có thể thay đổi một suy nghĩ người khác. Quan trọng là do cách của mình thôi ha. Anh tin điều đó. Bây giờ chúng ta có thể trở thành những người bạn với nhau. Dạ được. Anh hiền lắm nha. Anh cho em nắm tay. Dạ. Anh rất là hiền luôn. Thôi như thế chúng ta đã có duyên nhưng có nợ với nhau. Chúc hai bạn sẽ sớm tìm được một nửa yêu thương của mình, một nửa mảnh ghép của mình. Hãy trở thành những người bạn thật tốt để có thể hỗ trợ nhau trong tất cả mọi công việc.